dùng màu trắng này mà các bạn thấy nó đâu không? Trong sự lớp của focal et focal là voilà, on a déjà vu les petites hémorragies ménagées peut-être ici, et on voit la thrombophlébite ici. Cái này mình thấy là có tăng trong tình trạng một chút ở chỗ vùng thùy trán này, và có cái dấu hiệu tăng tình trạng ở trong cái viêm tại não chút. La définition du thrombophlébite, c'est un caillot dans une veine, dans la tête. Nguyên nhân của nó là bởi vì nó có cái huyết khối ở trong cái màng tĩnh mạch. Parfois, on a l'impression qu'il manque une veine, et s'il n'y a pas de caillot, c'est pas une thrombophlébite. Par exemple, vous faites une angio-MR, un angio-MR, vous regardez les constructions, vous avez un seul sinus latéral, vous ne voyez pas l'autre. Ça, c'est pas une thrombophlébite. Soit c'est une thrombophlébite, soit c'est pas une thrombophlébite. Peut-être qu'il y a une variante anatomique avec un seul sinus latéral. Vous comprenez? Pour parler de thrombophlébite, il faut montrer le caillot. Tức là phải nhìn thấy cái huyết khối thì mới là cái huyết khối của tĩnh mạch. Còn trong một số trường hợp tức là có dị dạng mạch, thường nó bị teo là nó có cái mạch ngã bắc cầu chẳng hạn, thì mình nhìn bức tượng cưa nghe nó cũng giống như thế nhưng ra nó không phải là huyết khối tĩnh mạch. Vous vous souvenez de l'anatomie des veines? Bây giờ mình sẽ nhắc lại về cái giải phẫu cho tĩnh mạch não. Sinus bronchial supérieur. Về sau tĩnh mạch dọc trên. Les veines corticales qui vont vers le sinus bronchial supérieur. Tĩnh mạch vỏ não sẽ hội tụ về cái sau tĩnh mạch trên. Le sinus bronchial inférieur, souvent il est tout petit, parfois on ne le voit pas, c'est pas pathologique. Il n'y a jamais de thrombophlébite du sinus bronchial inférieur, ça n'existe pas. Enfin, moi j'en ai jamais vu en tout cas. Là, il y a la veine cérébrale interne, veine basilaire ou veine basale, veine de Galien, sinus droit. Tout ça, ça draine la partie profonde des hémisphères cérébraux, les thalamus, les neurones centraux. Sinus latéral, sinus sigmoïde, veine jugulaire interne. Et là on voit après le sinus caverneux. Sinus caverneux, c'est sur les côtés de l'hypophyse. Il y a aussi des veines corticales qui vont se jeter dans le sinus latéral. Veine corticale. Các cái tĩnh mạch não nông ở phía trên thì nó sẽ đổ vào cái xoang hàm trên, còn cái tĩnh mạch não nông ở phần thấp hơn thì nó sẽ đổ vào cái xoang ngang trực tiếp hơn. Est-ce qu'il y a une thrombophlébite? Le malade il a mal à la tête, est-ce qu'il y a une thrombophlébite? Bệnh nhân này có đau đầu, ông hỏi là mình có tìm được cái huyết khối ở đây không? Vous n'avez pas regardé comme il faut. Il y a une thrombophlébite. Elle est où? Các bạn tìm địa ở đây cái ca này có huyết khối sau tĩnh mạch. Une thrombophlébite, c'est un caillot dans une veine du cerveau, d'accord? Les veines, c'est tout ça. Tout. C'est pas juste ça, ça et ça. C'est aussi ça, c'est aussi ça, c'est aussi ça, d'accord? C'est toutes les veines. Cái khối tĩnh mạch ấy thì là không phải là mỗi cái xoang tĩnh mạch lớn mà mình nhìn thấy là cái hệ thống mà tổ xanh đỏ như kia đâu, mà nó còn có các cái huyết khối mà nó nằm ở các cái tĩnh mạch vỏ não rồi các mạch sâu, thì đấy cũng là huyết khối não mình phải tìm hết, chứ không phải là mỗi cái hệ thống xoang tĩnh mạch. Est-ce que quelqu'un voit la thrombophlébite? Trên các cái hình này thì mình có nhìn thấy huyết khối ở chỗ nào không ạ? Le sinus sagittal, il est normal, d'accord?
Les sinus latéraux, ils sont normaux. Xoang ngang và xoang xích hàm ở bên Il y en a un gros, un petit, mais c'est normal. ở bên trái xoang ngang và xoang xích hàm bé hơn nhưng mà nó vẫn bình thường. Le sinus droit, il est normal. Xoang thẳng bình thường, Veine de Galien, normal. Galien bình thường, Veine cérébrale-interne, veine basilaire, normal. tĩnh mạch vô sinh tham, tĩnh mạch nền, tĩnh mạch sâu bình thường. Respect thrombophlébite corticale. Le veine À droite non, À droite, c'est ça. Laquelle? Je descends, vous me dites. Au-dessus. Au-dessus? Où ça? On voit rien, là, je sais pas. Où ça? Vous me dites. On va dire là-dessus, c'est pas possible. Il n'y a pas le même nombre de veines à droite et à gauche. Il n'y a pas le même nombre de veines ici et là. Deux personnes différentes n'ont pas le même nombre de veines. On ne sait pas le nombre de veines normales. D'accord? Si vous regardez que ça, vous ratez les thrombophélites. Moi, je ne regarde pas ça. Ça, je regarde même. Moi, je regarde que ça. Si vous regardez ça, vous allez vous tromper une fois sur deux. Une fois sur deux. D'accord? Parce que parfois, ce sinus-là, vous ne le verrez pas, vous direz c'est une thrombophlébite, mais en fait, il n'y a pas de caillot dedans. D'accord? Et puis les veines corticales, vous ne savez pas si on manque une ici, si on manque une ici, vous ne savez pas. Vậy thì bây giờ mình sẽ, nếu mà mình nhìn cái phim hình hình của cái tĩnh mạch não ấy, thì có rất nhiều các biến thể giải phẫu tĩnh mạch não này. Cái thể nó có thể là cái mất đối xứng ở hai bên, có thể là bên này có bên kia không. Cái tĩnh mạch này giãn, cái tĩnh mạch kia nó hẹp, thì là mình rất nhiều biến thể của mình không thể biết được đâu là cái bình thường, đâu là bình thường, đâu là bất thường ở trên cái dựng hình tĩnh mạch. Thì bây giờ muốn biết nhiều máu hay không thì mình nhìn vào cái kỳ mô ở dưới kìa, để mình định hướng xem nguyên nhân ở đâu. Bon, là, sur les courbes, c'est du TA avec injection, d'accord? Các cái mặt phẳng sagittal mà có thêm thuốc. Là, on ne voit pas de caillot dans le sinus sagittal. Không có cái khối ở vòng trên nhé. Les veines profondes, ça a l'air normal, d'accord? Các cái tĩnh mạch sâu thì bình thường. On va regarder les veines corticales. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào các cái tĩnh mạch vỏ não. Celle-là, elle est normale. Đấy, chỗ đấy bình thường. Celle-là, elle est normale. Chỗ đấy bình thường. Celle-là, elle est normale. Bình thường. Celle-là, elle n'est pas normale. Đấy, chỗ nhỏ nhỏ đấy là không bất thường đấy. Il y a une thrombophlébite. Đấy là cái huyết khối tĩnh mạch vỏ não. Il faut regarder. Thì phải nhìn cái đấy. Les thrombophlébite, c'est pas ça. Les thrombophlébite, c'est ça et ça. C'est aussi les veines corticales. Et c'est aussi les veines profondes. Thì muốn xác định cái huyết khối cái tĩnh mạch thì bây giờ không phải là mỗi cái phim chụp mạch kia mà nhìn cả cái mô đó này. Đặc biệt là trong huyết khối tĩnh mạch vỏ não thì mình phải nhìn vào trên cái phim pneumo này, tiêm thuốc này. Ok? Okay. Alors, sur le scanner sans injection, souvent, on voit les thrombophélites. Les thrombophélites aigus, on les voit. Thì khi chúng các vị thì không tiêm thì mình có thể không tổn thương hết trong trường cấp tính. On les voit si on les cherche. Và trên phim này là có thì Là, elle est où la thrombophlébite? đây là có cái huyết khối trong cái mạch. Đây nhé. Ça, c'est sans injection, ça, c'est avec injection. Phía hai hình phía trên là không tiêm thuốc và phía hai hình phía dưới là có tiêm thuốc. Hyperintensité spontane, une veine corticale à droite. Alors, là, il y a ça, il y a une thrombophlébite corticale ici. Oui. Et tout ça, c'est un peu trop blanc, tout ça, c'est de la thrombophlébite. D'accord? D'accord, tức là mình sẽ nhìn thấy là có cái chấm tĩnh mạch tăng tỉ trọng cái trước tiêm ở vỏ não ở bên phải và cả cái phần bên trên cái đỉnh cái xoang vòng trên từ huyết khối đấy tĩnh mạch nó chạy đổ vào xoang vòng trên cả chỗ đấy cũng là huyết khối tất đấy. Après injection, cette veine, elle ne prend pas le contraste, elle est bouchée. Sau tiêm thì nó tốn kém như này. Et tout ça, ça ne prend pas le contraste non plus, tout ça, c'est bouché. Đấy, cả cái chỗ xoang vòng trên nó cũng không có thuốc. Ça, c'est le signe du delta.
après injection, il y a un caillot qui ne prend pas le contraste et on voit la paroi qui prend le contraste. Và đây là mình sẽ nhìn được cái dấu, tức là cái chỗ lambda, dấu hiệu lambda. Thấy huyết khối thì nó không có thuốc, và khi có thuốc ở dấu hiệu delta, rồi cái dấu hiệu delta trống ấy, thì mình nhìn thấy là cái thành của cái xoang cho mình có thuốc của cái huyết khối khi không đồng. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Đây trong mình trên hình này mình nghĩ gì ạ? C'est sans injection ou avec injection? Cái đây là mình có tiêm thuốc hay không tiêm thuốc so với injection. C'est sans injection. Qu'est-ce que vous voyez? Đây là mình không tiêm thuốc mà mình nhìn thấy gì ạ? Est-ce que vous regardez les veines quand vous faites un scanner cérébral? Quand vous avez 100 scanners par jour, est-ce que vous regardez les veines sur tous les scanners? Ông ấy hỏi là bây giờ đọc 50-100 kim CT một ngày lướt thì mình có nhìn vào cái tĩnh mạch não không? Il faut les regarder. Il faut les regarder. Chắc chắn là không nhìn. Si vous ne regardez pas les veines, vous allez rater les thrombophélites. C'est quelque chose qu'on ne voit pas. Si on ne regarde pas spécialement les veines, on ne trouve pas de thrombophélites. C'est pas le scanner, il va vous dire il y a une thrombophlébite. Non, c'est vous qui devez chercher sur tous les scanners pour regarder les veines. Nói là tức là bài này tức là mình bây giờ xem những cái vi tính thì mình tôi nhớ là phải cần nhìn cái chỗ xoang tĩnh mạch, bởi vì nếu mà mình không nhìn thì chả ai nói mình là hãy tìm cái huyết khối xoang tĩnh mạch đi đâu, và mình phải bắt buộc mình có ý thức là mình tự tin. Donc là, il y a une thrombophlébite. Sinus conjonctival supérieur ici, ici, les sinus latéral gauche, tout ça c'est bouché. Thế thì ông ấy chỉ vào cái huyết khối của các cái mạch răng hàm trên, xoang ngang ở trên hình ảnh. Ça c'est le même après injection. Đây là một bệnh nhân mà với khi có tiêm ạ. Donc là où c'est bouché, ça prend pas le contraste. Cái hình ảnh đen đang trống không độc thuốc. Les thrombophélites, ça peut se compliquer. De lésions parenchymateuses, on a vu qu'on peut avoir des hématomes, on peut avoir des lésions œdémateuses, souvent c'est les deux. C'est hématome, œdème, c'est mixte. Œdémato-hémorragique. Trong quá trình có huyết khối trong cái trên này nó sẽ thường có thể đi kèm với tổn thương tăng tỷ trọng, nhưng mà có những phần giảm tỷ trọng tức là tổn thương hỗn hợp đấy. On a ça aussi, c'est un infarctus veineux. Il y avait une thrombophélie du sinus latéral. Et là, le patient, il fait un infarctus œdémato-hémorragique. Đây cũng là trường hợp tương tự, tức là bệnh nhân có huyết khối trong tĩnh mạch vào đây thì nó nhồi máu. Mình thấy là nó nhồi máu nhưng mà nó có phần tăng là phần giảm, nên tổn thương có tình trạng hỗn hợp. Qu'est-ce que vous pensez de celui-là? Trên hình này các bạn thấy tổn thương không? Qu'est-ce que c'est comme séquence? C'est Lúc nào? Các bạn đây chỗ chân gì? C'est du T1. cái đây là T1 và 3 con không. C'est du T1, c'est un bébé, donc la substance grise et gris foncé, mais c'est du T1. Đây là dưỡng sinh T1 và một đứa trẻ. C'est sans injection ou avec injection? Đây là phim tiêu thuốc hay không tiêu thuốc? Sans injection. C'est sans injection. Đây là một cái phim T1 ở cái đứa trẻ con, vì mình thấy cái tín hiệu trên sáng trắng nó bị thay đổi đó, và đây là cái phim không tiêm thuốc. Est-ce que vous voyez des anomalies? Beaucoup de thrombophélies. Tout ce qui est blanc, c'est des caillots dans les veines. Ça, c'est les veines corticales, le sinus sagittal, le sinus droit peut-être. Ta nhìn thấy tất cả các cái hình ảnh mà tăng tín hiệu này, đây là các cái hình ảnh máu cung, các cái huyết khối ở trong các tĩnh mạch vỏ não, rồi tĩnh mạch xoang ở trên và tĩnh mạch xoang thẳng. Elle date de quand notre thrombophélie? Bây giờ tôi hỏi là tuổi của cái máu tụ này trước sắp tới huyết. Je comprends pas.
De quand elle date, la thrombophlébite? Moins de 24 heures, plus de 24 heures? Tuổi của Comment on sait? khoảng bao giờ plus de 24. Plus de 24 heures parce que c'est blanc. Hein, le signal du thrombus, c'est comme le signal des hématomes, c'est la même composition. Đây thì cái tăng tín hiệu trên T1 của cái máu này là cái máu mà trên 24 giờ rồi. Oui, une autre anomalie? Cái gì bất thường nữa không? Ngoài cái này ra còn gì bất thường không ạ? Une malformation de Chiari, il y a le cervelet qui descend en occipital. Ông ấy chỉ thêm nhé, tất cả những điều đã nó hạ thấp hơn so với bình thường. C'est un enfant qui avait une malformation de Chiari, qui a fait une hydrocéphalie. Le chirurgien a dérivé l'hydrocéphalie. Quand on dérive l'hydrocéphalie, ça diminue la pression dans la tête et ça favorise les thrombophlébite. Là, on voit la dérivation ventriculaire ici. Quand on traite les hydrocéphalies, parfois, ça favorise les thrombophlébite. Tu peux La malformation Chiari et les La malformation de Chiari, ça peut se compliquer d'hydrocéphalie. C'est la première chose. Thì dị dạng Chiari này có liên quan đến cái huyết khối trong thận. L'hydrocéphalie s'entraîne une augmentation de la pression dans la tête. De la pression dans la tête. Une hypertension dans la tête. Un des signes, c'est l'hypertension intracrânienne. Oui, tức là như này cái hội chứng bất thường Chiari nó gây cái hạ thấp của cái tiểu não và cái lỗ chậm và gây tăng năng lượng nội sọ. Tăng năng lượng nội sọ thì là cái nguyên nhân cái túi cơ mà gây tăng cái khối tim mạch. Là, on a traité l'hydrocéphalie avec une dérivation ventriculaire. C'est le traitement habituel. Cái này thì mình sẽ dẫn nó thấp. La pression dans la tête diminue, la taille des ventricules diminue, d'accord? La pression dans la tête diminue. Mình dẫn đi nó thấp thì mình sẽ làm giảm được năng lượng nội sọ. Quand la pression dans la tête diminue, la vitesse du sang dans les veines diminue aussi. La vitesse du sang dans les veines diminue. Il n'y a plus rien qui appuie sur les veines, le sang il reste dans la tête. Mình dẫn lưu cái nó nghĩ ra cái áp lực nó giảm đi, thì cái áp lực lên thành có nó sẽ giảm đi. Donc quand la pression dans la tête diminue, quelle que soit la cause, ça augmente le risque de thrombophlébite. Cái sự mà giảm cái áp lực thành mạch lên cái do những mạch đấy là cái nguyên nhân gây ra cái huyết khối ở trong. Parfois, il y a une thrombophlébite après ponction lombaire. On fait une ponction lombaire, il y a un peu une fuite de liquide céphalorachidien, il y a un syndrome post-ponction lombaire, de céphalée, et parfois ça se complique de thrombophlébite. Và chính đúng là cái cơ chế mà giảm cái áp lực đột ngột này cũng sẽ gây ra cái huyết khối bên trong lòng. Thì bạn cũng giải thích cái trường hợp mà mình lấy não tủy ấy, nhưng mà mình chẳng cốt trong cái trường hợp viêm thì nó cũng sẽ gây ra cái huyết khối trong cái trong cái mạch đen chỗ vùng chân đỏ này. Excuse-moi, le syndrome Chiari, la cause de hypertension Non, la malformation de Chiari, ça n'entraîne pas d'hypertension intracrânienne. La malformation de Chiari, mais par contre, ça se complique d'hydrocéphalie. Quand il y a une hydrocéphalie, ça se complique d'hypertension intracrânienne. Et l'hypertension, c'est la cause de hémophilie? Non, c'est l'hypotension. L'hypertension, ça ne cause pas de thrombophlébite, c'est l'hypotension. L'hypotension, c'est parce qu'on a dérivé les ventricules, on a traité trop fort l'hydrocéphalie. C'est pas important tout ça, c'est pas important. Cái gì hơi lần này. Hình như giảm áp lực đột ngột thì sẽ gây ra cái huyết khối. Cái ông bảo là cái Chiari người tăng lưng nội sọ, xong rồi nó ra não thất thì nhưng mà cái tăng lưng nội sọ nó không phải là cái gây huyết khối mà là phải là cái giảm áp lực nội sọ đột ngột sao thì nó mới gây huyết khối. En IRM, on peut voir les thrombophlébite en T2 étoiles aussi.
En IRM, on peut voir les thrombophlébite en T2 étoile. Và cái huyết khối tĩnh mạch này thì mình có thể nhìn thấy quan sát rõ ở trên cái T2 sao. Les caillots en T2 étoile, ils sont noirs. Và cái huyết khối ở trên T2 sao nó sẽ màu đen. Là, il y a une thrombophlébite du sinus sagittal et de la veine corticale. Cái huyết khối ở tĩnh mạch dòng trên và các cái tĩnh mạch của não xung quanh. Il y a aussi une thrombophlébite du sinus droit. Và huyết khối ở song thẳng trên T2 sao. Donc là, vous avez le diagnostic de thrombophlébite déjà sur le T2 étoile. Chúng ta quan sát rõ trên T2 sao. Et on a injecté, on voit aussi les thrombophlébite après injection. C'était peut-être pas la peine d'injecter, parce qu'on voyait déjà en T2 étoile. Ở trên phim chụp tiêm thuốc thì chúng ta cũng nhìn thấy được những các huyết khối mà nói chung là tiêm thuốc với cả T2 sao nó tương đương nhau. Ça, c'est un malade qui a une thrombophlébite corticale. Donc voilà une bouchée noire en T2 étoile sur plusieurs coupes. Et puis ça s'est compliqué d'un petit hématome. Và chúng ta nhìn thấy có cái huyết khối của cái tĩnh mạch vỏ não, nó sẽ có cái cắt từ trên đỉnh xuống. Và cái phần cái hình đầu tiên bên trên ở cái tay phải có cái có chút chảy máu nữa. Parfois les thrombophlébite ça saigne, ça donne des gros hématomes. Đây là cái Tout ça on a déjà vu. đây mình xem rồi đấy, trên trường hợp mình xem rồi cái huyết khối mạch gây chảy máu não. Tout ça c'est des saignements sur thrombophlébite. Đây tất cả các trường hợp này là chảy máu não mà do huyết khối tĩnh mạch. Celle-là on l'a déjà vu. Đây mình cũng nhìn rồi nhé, thế nên mình nhìn rồi. Sur le scanner sans injection, on voit la thrombophlébite ici, il faut toujours regarder les veines partout. Đây thì mình thấy cái chảy máu não ở cái vùng thùy trán và cái huyết khối của cái xoang dọc trên đỉnh trước. Et après injection, en avant, ça ne prend pas le contraste. Sau uống thuốc, sau tiêm thì nó cái huyết khối không uống thuốc. Alors après, il y a des localisations spéciales. Il y a la thrombophlébite du sinus caverneux. Chúng ta sẽ nói về số cái vị trí đặc biệt của huyết khối. Les thrombophlébite du sinus caverneux, ça peut compliquer les sinusites sphénoïdales ou ethmoïdales. Comme ici, les sinusites sphénoïdales. Les